Nhân dịp đầu năm mới 2026, Công ty cổ phần nội thất Sao Mộc Phương xin gửi lời tri ân sâu sắc đến toàn bộ các quý khách hàng. Chúc toàn bộ các quý khách hàng một năm mới an khang, thịnh vượng, tấn tài, tấn lộc và tràn đầy năng lượng tích cực trong một năm 2026 tiếp theo. Cảm ơn vì đã tin tưởng lựa chọn Sao Mộc Phương để chúng tôi được đồng hành trong hành trình kiến tạo tổ ấm của bạn. Cảm ơn khách hàng đã cùng chúng tôi biến ý tưởng thành không gian sống mang dấu ấn riêng. Cảm ơn quý khách hàng vì đã giao cho chúng tôi hoàn thiện những giấc mơ về một không gian sống xứng tầm. Chúc mọi người năm mới an khang, thịnh vượng, Sức khỏe dồi dào, thành công nối tiếp. Vinh hoa phú quý, hưng gia thịnh nghiệp. Mã đáo thành công 8386 nhá. Chúc tất cả các quý khách hàng năm mới an khang thịnh vượng, thuận buồm xuôi gió, mã đáo thành công. Trong tay nó mỗi tha trong tay anh mặc cái sức ca cũng gặp đây là sức